2 tuần 3 tuần nữa là xong. After this, then we need to decide on which sutra you want to hear next, because I'm not sure which one you want. I'm thinking, I have in mind Vajra Sutra, but maybe you prefer to hear the Amitabha Sutra. I don't know. Sau khoảng 2 tuần 3 tuần thì xong rồi, chắc là mình phải quyết định là nên nghe kinh nào. Sau mình sẽ muốn nghe kinh nào. Kinh có thể kinh Kim Cang hoặc là kinh A Di Đà. What's your preference, by the way? No preference? Good. Huh? No, I'm not ready yet for that yet. It's going to take me some time before I dare lecture. I need at least a few years. I need to contemplate it for a few years before I want to lecture. Có người yêu cầu tôi giảng kinh Lăng Nghiêm, tôi nói tôi phải cần quán cái kinh khoảng chừng 3 năm, vài năm tôi mới dám giảng cái kinh. Because unless I do that, I have nothing else, I have nothing more to add to it. Tại vì nếu không làm như vậy thì tôi không có gì mà cộng thêm. Because what you have right now, to this day, ngày hôm nay á, cái người mà giảng kinh Lăng Nghiêm mà hay nhất á, là Ngài Thiên Hóa. Master Shen Hoa does a masterful job explaining our sutra. I have nothing to add. So you don't need to attend my lecture because I have nothing else to offer beyond that. I may help you clarify a few things he explains. I have nothing else more. Nếu như nghe tôi giảng kinh đó thì tôi có thể giảng cái ý hàm ý của Ngài Thiên Hóa khi mà giảng phần đó thôi, chứ còn tôi không có thêm được gì nổi. Okay, that's why I'm not going to waste your time. Tôi không muốn phí thời giờ quý vị. But Vajra Sutra or Amitabha Sutra, Kim Cang, hay là Kim Tịnh Độ, quý vị, what's your preference? No preference? My pick? Vajra Sutra. Người đòi Kim Cang. Yes? Okay. Kim Cang? You mentioned that you think Kim Cang is better, is more apt for this situation last time. So we go. Yeah. Otherwise, you need to. It turns out actually that it's probably better to explain the Pure Land Sutras, because then you have a balance. Thì ra giảng kinh A Di Đà có thể có lý hơn, tại vì nó có cái sự thăng bằng ở trong. Because we have a Pure Land Sutra and then another sutra, so that you have a balance to show that we're not horribly preoccupied with only explaining Pure Land Sutras. Vajra Sutra is pretty advanced concepts that would be good to explain, but the other Amitabha Sutra is also important, because I don't think that people understand the Pure Land Dharma is enough, sutras enough. Hai kinh đều quan trọng. Một phần là giảng one side we need to elaborate on the Pure Land Dharma, một phần là mình phải cần giảng cái pháp tịnh độ. And the other hand, you need to also explain the Vajra Sutra concepts. Một phần nữa là muốn giảng kinh Kim Cang. Okay, so in December, when we have our Buddha recitation week, we probably either explain an entire week. We could explain Earthwa Sutra or begin to explain the new sutra. Cái tháng mà 12 khi mà cái thất mà niệm Phật đó, mình có thể bắt đầu giảng. Tuần đó mình có thể giảng kinh Địa Tạng, hoặc là mình có thể giảng cái kinh mới, hoặc kinh Kim Cang hoặc kinh A Di Đà. What's your preference? I need to know because it takes a long time to prepare for these. Tôi vừa nói biết trước là tôi sửa soạn nha, còn tốn thời giờ lắm, đừng chơi đâu. She wants Amitabha Sutra. Okay. Anyone else? Because if I explain during that week the Amitabha Sutra, then I will finish explaining. I'm going to stop in the middle. So what's your preference? Muốn tôi lúc đó giảng kinh gì? Anything, okay. No preference? Okay. There's one preference for Amitabha Sutra.
we heard like 3, 4 Kim Kang. Who's counting? I wasn't counting. It's a different question. Sao? Ai mà thích sao? Muốn Kim Cang hay là ai gì đây? Cái tuần đó that December week. Most of you will not be here, so anyway, so phần lớn cái điểm có ở đây đòi làm cái gì? Right? So anyway, yes. Are we still gonna have both Saturday and Sunday classes, or We're gonna stop until we begin to lecture again. We take like a couple months break. okay? So, how long do you think we'll ending the school switch? Probably next year. Mình xong cái kinh này mình sẽ nghỉ khoảng gần 2 tháng, xong rồi mình bắt đầu giảng kinh lại. Kinh Địa Tạng chắc sang năm giảng mới xong. It's going to be something else because that's the first time the Earth Sutra is explained in that detailed fashion. Lần đầu tiên kinh Địa Tạng giảng rõ ràng tận tường như vậy. First time, even more detailed than Master Shenhua explanations. Còn rõ hơn là ngài Tiên Hóa giảng. You'd be hard pressed to find any good explanation of Earth Sutra out there. Quý vị kiếm người ta giảng kinh Địa Tạng này, không có người nào giảng trình độ như vậy đâu. I tell you that because I looked at a lot of explanation of that sutra already because it's very popular. Có những người giảng kinh Địa Tạng đột nhìn nó không có cái nào nó sâu như vậy. Anyway, okay, so Amitabha Vasha again. Why? Just to make sure, because I'm beginning to prepare the lecture, so it takes me that long to prepare for it. Kim Cang hay là ai gì nè? Tôi bắt đầu sửa soạn đó. Tốn lâu lắm. Takes me 2 months or a month, at least a month to prepare for it, and then every week I need to adjust it as well. Phải sửa soạn tốn 1 tháng 2 tháng, xong rồi trước khi mỗi tuần trước là phải sửa soạn thêm nữa. It's very very involved. Okay, we're gonna ask again tomorrow. Okay. If his spirit returns beyond 409, if his spirit returns after 7, 21, 35, or 49 days, he will feel as if awakened from a dream and will remember the retributions that he underwent for his good and bad karmas. Having personally witnessed the retributions of his own karma, he will never again do any evil, even if his very life is endangered. Therefore, good men and women of pure faith should receive and uphold the name of Medicine Master Madhurya Light Tathagata and according to their capacity, worship and make offerings to him. Hoặc trải qua 7 ngày, 21 ngày, 35 ngày, 49 ngày, thần thức người kia được trở lại như vừa tỉnh giấc chim bao, tự mình nhớ biết những nghiệp lành, nghiệp dữ và sự quả báo đã thọ. Bởi chính đã rõ thấy nghiệp báo như vậy nên dầu có gặp phải những tai nạn nguy hiểm đến tính mạng cũng không dám tạo những nghiệp ác nữa. Vậy nên những tịnh tín thiền nam tín nữ đều phải một lòng thọ trì danh hiệu và tùy sức mình cung kính cúng dường Đức Dược Sư Lưu Ly Quang Như Lai. It's important to remember here that the dead can return to life. Phải nhớ rằng khi người ta chết có thể trở lại. So the sutra here documents it for our benefit. Kinh giảng rõ ràng, nói cho rõ ràng biết. They could return within 7 days, within 3 weeks, within 5 weeks, or within 7 weeks. Người ta có thể sống lại nội trong 1 tuần, nội trong 3 tuần, nội trong 5 tuần, nội trong 7 tuần. Okay. Và khi ta sống lại như vậy, thì ta sống lại vì có cái lý do. They came back to life for a reason. They came back to life to spread the message, để báo cho mình biết về cái nhân quả. Then we have no choice, we have to believe in that.
maybe we're lucky enough to witness that kind of manifestation. Mình có phước lắm mới thấy được cái cảnh giới như vậy. Ta về tôi nói tôi mới chết, tôi trở về lại. Tại vì trở về lại là tại vì Diêm Vương phái mình về để ngược lại để báo cho mình biết là có cái nhân quả trong đó. Là vì mình tạo nghiệp ác thì mình phải trả cái quả ác. Mình tạo nghiệp tốt thì mình trả nghiệp tốt, thì mình trả cái quả tốt. Và nhất người ta mừng lắm khi trở về lại đó, người ta mừng lắm, tại vì ta mới vào cái cảnh giới của trung ống thân là rất là kinh hoàng. When they came back from life from that intermediate standard state, okay, it's a very frightening kind of lifestyle. It's lots of worries, lots of fear, lots of anxiety. And they came back, so they barely escaped. So when they remember all of that, they remember all these bad things. And that's why now, with the additional extension, the new lease on life, they are bent on cultivation. They are bent on doing good. Cái người khi người ta trở lại như vậy, người ta nhớ cái quả báo, cái chuyện hải hùng người ta đã mới trải qua, kinh nghiệm mà hùng mới trải qua. Thành ra ta biết sợ, okay? Biết sợ, thành họ cứ nhất tâm để mà tu, họ nhất tâm làm việc thiện, né chuyện ác. Thành và họ làm như vậy không, họ lời cho mình nghe cái chuyện đó, mình thấy không, người ta nhưng mình phải tin. Okay. So the beautiful thing here is that their faith is so strong because of their new lease, and that's why they are very intent on doing good. Okay, so that's the lesson from Kinh Yama. Đó là cái bài học mà Diêm Vương dạy cho mình. Lâu Diêm Vương phải người tới báo cho mình biết. So every now and then, King Yama would send someone back to life for that particular purpose. Okay. There is, when you're sick, this is one of the reasons why people wanted to leave and go to the store today. And I said, please consider attending a lecture first, because this is part of the message I need you to understand. Okay. Ngày hôm nay có người muốn đề nghị là phải cần làm việc, đến tới tìm mua mấy đồ lặt vặt để mà trở về đây là để mà khi mà giảng xong sẽ làm, rồi tốn thì giờ. Tôi nói nên ngồi nghe giảng kinh thì ta có một vài cái vấn đề muốn nói cho quý vị rõ. Okay. Sickness is a fact of life. Bệnh là cái chuyện thông thường của cuộc đời. Sickness is caused by the retribution for your prior karma, particularly the killing karma. Cái bệnh thường là đó phải trả cái nghiệp gì? Thường cái nghiệp là nghiệp sát của mình. Kiếp trước mình sát sanh, bây giờ mình phải trả lại cái nghiệp đó. So this lifetime here, you take on this human body, and because you have this human body here, the beings that were killed by you in the past, or harmed by you in the past, have a chance to get back at you. That's why you came here. Lý do quý vị lấy cái thân ngày hôm nay là tại vì để cho những chúng sanh trong quá khứ mà quý vị đã hãm hại người ta, đã giết người ta có cơ hội ta đòi vốn lại. Okay, so what happened is that they creating destruction. Vì vậy họ tạo cái tai hại cho cuộc đời mình. For example, you need to go see a doctor, chẳng phải gặp bác sĩ. You need to go see an acupuncturist, gặp người thầy châm cứu. You need to go see a dentist, gặp người nha sĩ. Okay, they're creating destruction in your life. You're suffering a loss. That's the nature of your retribution, in terms of material things as well as mental things.
thành ra mình bị thất, mình thiệt thòi. Mình phải đau đớn chứ, mình đau đớn cái thân mình phải đau mất cái vật chất. Cái phần khó mà đối phó nhất là cái đau đớn, cái vật chất, cái thân thể với là cái tâm thần của mình. Okay, so from a Buddhist perspective, về cái quan điểm mà người hiểu đạo, okay, thì we have to learn to accept the facts of life. That is because this is our chance to repay our past debts. Mình phải hiểu rằng, người hiểu đạo phải hiểu rằng cái bình đó là cái cơ hội cho mình trả lại cái nghiệp trước của mình. It's important to understand that do not try to run away from it. Đừng có chạy nợ. You're not helping your cause by running away from it. Okay? And you know, like for example, here on the weekend, they have people coming here and people help provide healing. Okay, chẳng như chùa này có giới thiệu có mấy người tới dùng nhân điện ta chữa bệnh rồi đó. Or it's not the only thing. There are also other people who also provide healing as well, free of charge. Không có tốn nhé. Okay, I will tell you this personally. I don't like it. Cá nhân tôi không thích mấy chuyện đó. Because it tells that basically it tells people that, you know, you sick, you cannot run away from your retribution. Go someone else who will fix it for you and will take on your retribution for you. So basically sweep the problem under the rug. You never learn anything. Thành ra nói cách khác là để mình bệnh nên mình tới người ta chữa cho mình, không tốn gì hết, không có cần làm gì hết, người ta chữa cho mình xong mới đi về, xong là có nghĩa là mình cái vấn đề mà mình tạo nghiệp làm bậy là cứ giấu, không cần biết, mình không cần đối phó chuyện đó. Tôi không thích cái chuyện đó. Okay? It's not clean. You never learn anything. You keep on going back and create the same karma. Nếu mình muốn hiểu được á, thì mình sẽ tiếp tục mình trở về mình tạo cái nghiệp đó lại, mình không thoát được cái đó. Càng ngày nó càng nặng thêm. What happens is that until you understand, you keep on creating heavier and heavier similar kinds of karmas. It gets worse and worse and worse. Okay? So that's why I tell you this. Nói cho quý vị biết, cái người họ chữa ở đây, I tell you this, the people who provide healing here, the kung fu is not enough to provide the healing. Cái người mà chữa bệnh đó, including Thức and all those guys, the level is not high enough to provide healing. But it's strictly learn to do those things to provide you temporary relief. That's all they do. Cái người thầy Thức, dạng thầy thuốc mà ông giới thiệu ông Thức này hoặc là cái ông này nọ, sức họ chưa đủ để mà chữa bệnh mấy cái này. Okay. Nếu sức họ làm ra, họ chỉ cho mình tạm gỡ cái đau đớn mình, cái khó khăn mình tạm thời thôi. They're not fixing the root problems, folks. Họ không giải quyết vấn đề quan trọng nhất của mình. Okay? And that's a problem. Cái đó là cái chuyện nó không được tốt. So therefore, my personal approach đối với cá nhân tôi, and I want to share with you, is that you need, okay, to provide people with understanding, và giải cho người ta biết. Okay, of course, when they're suffering, they're hurting, we're supposed to help them. Okay, however, mình phải giúp người ta hiểu rằng khi người ta đau đớn thì mình đương nhiên phải dùng sức mình giúp người ta để bớt cái đau đớn người ta. That's how they can listen to you. Okay, when they're hurting, they don't want anything but relief first. Khi người ta đau đớn mình phải giúp đỡ người ta bớt cái đau đớn, người ta mới có tâm, người ta mới nghe mình được. Okay, you need to explain to them that there's some cause and effect going on here. Phải giảng ra hiểu rằng maybe the first time you explain to them, they won't listen to you anyway. Okay, lần đầu tiên mình giảng chưa chắc người ta tin mình, nhưng đều phải có. So you have to learn to choose the proper opportunity to explain to people. Phải đợi cơ hội để giảng, ta biết là có cái luật nhân quả đó. Mình bệnh là tại mình có cái nghiệp traction ở trong, mình phải trả cái nghiệp đó. You need to explain to people you're sick because you created killing karmas in the past. That's why you need to undergo the retribution. Okay? In all of you, for example, I tell you that most likely Janice has H1N1 virus.
She's still coughing. Are you still coughing? Okay, that's probably a flu virus. I went to see Taoist today, just to take along with Jimmy. Uh-huh. And he said I was sitting, and he said I was lacking fire, the 4 elements. Uh-huh. I didn't have the fire inside of me. Lacking? Yeah. Okay, so you fire deficient. That's the nature of the flu symptoms. They cannot exist until you have an excess yin. Go ahead, continue. And so he said he saw that he was supposed to give me 2 pills, 2 herbs. Like it tastes like orange peel, but I think it has some ginger in it. Uh-huh. And he gave me that, and he told me to eat 1 per day. Uh-huh. My question was, I have a bad temper, so in Chinese, isn't that 火气? So how is that related in that I'm still lacking the fire element? It will not kick in until you have excess 火气. Right now you're deficient, so it restores the balance. Okay. So, but you need to watch out on the excess balance. You need to restore the balance first before you have excess. Okay. So anyway, there is a retribution going on here, and we need to seize the opportunity to explain to the people. Okay. Why? Because then they think twice about creating more killing karmas. Tại sao vậy? Tại mình phải đợi cơ hội đi giảng, phải biết là có cái nghiệp mình phải trả. Thành ra để làm gì? Để ta hy vọng người ta trong tương lai ta bớt tạo thêm cái nghiệp sát nữa. So you're helping them that way. Okay? That's what we need to keep in mind. Because if you go to a doctor, they fix it for you, and then you don't know what's going on, you come back and you keep on making the same mistakes. Nếu không giảng người ta tiếp tục làm lỗi như vậy, tiếp tục tạo nghiệp như thế. Okay, that's true help right there. Cái đó mới thực sự giúp người ta. Don't you think? Okay. The other way additional help is, from Mahayana perspective, you create merit and virtues. Phần khác nữa, mình gỡ bằng cách nào? Là mình tạo công đức. Don't run away from it, folks. Đừng hy vọng là mình chạy đạn, mình nói là mình thôi thầy gỡ chứ con, hoặc là bác sĩ gỡ chứ con, hoặc là thầy đuổi quỷ đi. Yeah. Cái đó là mình trốn tránh trách nhiệm của mình. Because if all you do is you say, doctor, please make it go away, chase it goes away for me, or give me a pill and let me get well, that kind of thing. And all you're doing is you expecting someone else to take on your retribution for you. Okay? On the other hand, ngược lại, nếu quý vị tạo công đức, if you create merit and virtues, then that merit and virtues then goes towards paying off your debts. Cái công đức mình tạo ra đó, nó giúp mình trả cái nghiệp trước. That's how you solve the problem. Đó là cách mình giải quyết vấn đề. Don't you think? And if you're unable to create merit and virtues, then your friends and relatives can do on your behalf. For example, your dad or you're sick, you do anything about it, and then you should get some help. Hoặc nếu không đủ sức thì có thể thân thuộc hoặc là bạn bè giúp đỡ. Chẳng hạn như mình bệnh nặng quá, hoặc là mình chết rồi, hoặc là mình bị ngất rồi, ta không ai làm gì. And the one dharma here is available in Mahayana is Medicine Master Buddha here is one of the best dharmas to provide healing to sicknesses. Cái pháp dược sư, một cái pháp, đại pháp mà Ngài Thích Ca Mâu Ni đã truyền tới thế gian này để giúp mình chữa bệnh. Okay? Any questions? Yes. So if we get let's say we get the plaque, so that the plaque is also building the merit and virtue, Yes. but also alleviate something. Yes.
don't have to be a plant. You can, let's say, you can recite the Master Buddha mantra. You can recite his name. You recite Sutra. You can do burn a lamp. You make images. You create some kind of merit and virtues, okay, on the behalf of the sick. Then it provides relief. Because let me tell you, tức là mình không phải là thỉnh bài vị không, mà mình có thể tụng kinh, mình có thể niệm Phật, dược sư lưu ly quang Phật, mình có thể tụng dược sư thần chú, mình có thể đốt hương, mình có thể đốt dầu đèn này nọ để mình cúng dường cho Phật dược sư. Thì mấy cái đó là công đức đó nó giúp chữa mấy cái bệnh. So the merit and virtue, when you recite the sutra, you create the merit and virtue to pay off to that. Yes. And that's why you have your pain is alleviated. That's why what? And that's why your pain is less because you are paying with that. You get relief, yes. Okay. Tại vì khi mình tạo công đức như vậy á, thì mình đang gỡ lại cái nợ của mình. What happens is that if they only inflict pain and damages to you, then they get nothing back. Whereas if you create merit and virtues, okay, and use it for them, then they get something. So it's a win-win situation for everyone. Thành ra nếu mình chịu cái đau khổ bệnh hoạn thì mình bị nó hại, thì cái đó mình bên kia nó chả có lợi hết. Ngược lại mình tạo công đức thì cái công đức đó nó dùng cái đó để trả cái nợ sát sanh mình lúc trước đó, thì nó lợi. Người chủ nợ nó lợi, mình cũng lợi. Okay, that should be the approach. Okay. Okay. Any other questions? There's an anecdote on a lamp offering where there's an old, destitute, a woman beggar. She used 2 coins because that's all she could afford. She had 2 spare coins to buy oil light for the Buddha's lamp. Từ xưa có một cái bà ông bày già nghèo dễ sợ lắm, có dùng 2 đồng tiền để mua dầu để cúng đèn dầu cho Phật. When she lit the oil and she at the same time vowed to accomplish the Buddha way, and the oil lamp shined everywhere radiantly. Thì lúc mà bà đốt cái đèn dầu lên thì bà lập cái nguyện là bà muốn thành Phật. Thì cái đèn đó bỗng nhiên nó sáng không thể tưởng, sáng khắp hết tất cả mọi người. And as Mahamoggallana was putting out lamps, and he could not extinguish that lamp, her lamp. Thì ngài Một Kiền Liên á, lúc đó there's a practice in the temples back then, because they want to save the oil. So at night when no one's around, they put out all the oil lamps. We slide on 413. Thì từ xưa khi người ta đỡ tốn dầu thì người ta buổi tối khi mà không có ai nữa thì người ta tắt đèn dầu đi để đỡ tốn dầu. Ngài Một Kiền Liên á, tắt đèn dầu mà dầu không tắt được, cái ngài mới dùng thần tâm của ngài. So Mahamoggallana could not put it out physically, so he used his own spiritual powers. Okay, his number one spiritual powers of all the Buddha's disciples. Một Kiền Liên á, là thần công rất là đệ nhất trong đệ tử của Phật. Bởi dùng thần thông cũng không có tắt được cái đèn đó. He could not even put out that fires. Okay. He came to Shakyamuni Buddha and asked him why. Mới tới gặp Thích Ca Mâu Ni Phật, mới hỏi Phật là hỏi tại sao chị như vậy. He said, because of the merit and virtue from the sincerity from this old woman's offering. Vì cái lòng thành tâm của cái người đàn bà ăn mày này mà cúng dường cái đèn nó không á. The merit and virtue she created will eventually is so big already. Cái công đức nó lớn đến độ ngay bây giờ nè. Mặc dầu chưa thành Phật, in the future she'll become a Buddha named Sumira Lamp Light thus come one. Trong tương lai á, có công đức rồi để thành Phật rồi, Phật thấy đó, có đủ công đức đó. Vì cái việc cúng dường nó không sẽ thành Phật, gọi là
Tu Di Đăng như Quang Như Lai. Núi Tu Di, Đăng là cái đèn, Quang là ánh sáng. Như Lai là thấy rồi, Phật là thấy là cái người đàn bà này trong tương lai sẽ thành Phật rồi. Mà ngay bây giờ cái công đức lớn ở độ mà ngài Một Kiền Liên với thần thông ngài dập các cái đèn không nổi. Even right now, right then, her merit and virtues are so vast that even Mokkhalayana spiritual powers are that inconceivable. He cannot use them, put her lamp out. So what do you want? You want spiritual powers? You want blessings? I'm asking you. Vì tôi hỏi quý vị, cái thần thông ông Một Kiền Liên dễ sợ như vậy mà còn dập tắt không nổi cái đèn này, thì tôi hỏi quý vị muốn tu thần thông hay muốn tu công đức? See, the young people, they say, the people cultivate. I want spiritual powers. Người tu ai cũng tham thần thông dễ sợ. Tôi muốn cái này muốn cái nọ. Không hiểu thần thông đâu qua mặt được cái công đức. They don't realize spiritual powers cannot exceed blessings, cannot overcome people's blessings. Yeah. Cái bài già này bà phát cái tâm nguyện không có kể nào được, quá là giống bà bất ngờ bà phát cái nguyện lên vậy thôi chứ. Nhưng bây giờ mình nghe là mình biết mình đi đốt một trăm cái đèn chắc không có được. She, as a typical Hồng Kông, người Hồng Kông là người gì? Đài Loan hả? Đài Loan Hồng Kông hả? Hả? Đài Loan hơn Hồng Kông hả? Cái cái có quen nhiều Hồng Kông ta thực tế sợ đi tu thấy có lợi ta mới tu. I'm asking where you from? Are you from Hong Kong or Taiwan? Because a lot of Hong Kong people I know, they only cultivate because they see it's beneficial for them to cultivate. But this woman's from Taiwan. She said her sincerity must be something else. She must be so sincere because you know, normal people, they can buy 100 lamps and it's not, you know, it's not gonna happen. You just blow it out, probably 100 of them will go out just like that. You don't need spiritual powers. That's right. You have to realize that what she's not explaining to you is that the 2 coins there, that's all she has. 2 cái bận đồng tiền này là cái bà này bà chỉ có cái của cải bà chỉ có chừng đó thôi. Có 2 đồng thôi. So she used all the 2 coins. That's all she has to buy it. Okay. Cái thành tâm gì đó. That's why it's sincerity. Okay. She's not worried about her meal, the next meal, or the next coffee. I remember in the parking lot, people would come to me and I don't know why I'm such a target nowadays when I go grocery shopping. Mỗi lần tôi đi siêu thị vậy đó, bỗng nhiên nghĩ tại sao mấy cái ông cứ tới toàn xin tiền tôi không à? You know, they all come to me, and before when I was younger, I said, you're supposed to give me money. Hồi tôi còn trẻ, thì cái tâm tôi ngẳng nó, ủa, đáng lẽ ông phải cho tiền tôi, sao tôi cho tiền không được? But nowadays I get older, I you know, I'm more relaxed and I'm not as destitute as I used to be. Bây giờ có tiền hơn lúc trước một tí, bây già hơn một tí, thành ra now every time if anyone comes to me, I say, hey, I open my wallet and give them money, usually $1. Bây giờ thời buổi này ai tới tôi cho $1, tôi không cần suy nghĩ nữa. Okay, nhưng đồng của mình không lớn rồi. Nowadays $1 is not a big of a deal anymore. but you have to realize that for this beggar here, and you know what, I know that this guy here, they come to me and get $1, and you know what he does? He goes out and goes to the grocery store and get a beer right away. That's what they do with the money. Biết ông này làm gì với tiền đồng, ông làm gì không? Ông vào cái tiệm đó, tôi gặp hỏi vào tiệm ra là đúng sạp hàng mình mua cái lon bia. Xin tiền nó làm gì? Mình cũng cho tiền. I will give him money anyway. Okay. So anyway, so this woman here with the 2 coins, she's not worried about her own food or her own Starbucks coffee and so on. Okay, she used all of it to offer it to the Buddha. Okay. Somehow the Buddha's merit and virtues motivated her to give her all
as an offering. Thành cái công đức của Phật á, hay do đó khi mà quý vị có phước á, công đức của Phật á, đến cái độ lớn đến độ mà người ta vào cái lòng cái lòng thanh kính với cái tâm một cái người hèn hạ như một người ăn mày như vậy, mà làm người ta tâm ta thanh kính đến độ nó hay bây giờ cái này con chỉ có chừng như này thôi, con cúng hết cho Phật. Đặc biệt như vậy. This is what's so special about the anecdote. He can inspire people to do that kind of thing. Okay, a statue can do that. Một cái tượng Phật thôi đã có tạo được cái cảm ứng như vậy. Okay. 414. At that time, Ananda asked the Bodhisattva who rescues and liberates, "Good man, how should we worship and make offerings to the world-honored one, medicine master or Durya like the Tathagata? And how should we make the banners and lamps that prolong life?" The Bodhisattva who rescues and liberates said, "Great virtuous one, if there is a sick person who wishes to be free from sickness and suffering, for his sake one should receive and uphold the 8 precepts for 7 days and 7 nights, and make offerings of the Bhikshu Sangha of as many items of food, drink, and other necessities as are in his power to give." Lúc bây giờ, ông A Nan hỏi Cứu Thoát Bồ Tát rằng: "Này thiện nam tử, nên cung kính cúng dường Đức Dược Sư Lưu Ly Quang Như Lai như thế nào? Còn đèn và phan tục mạng phải làm cách nào?" Cứu Thoát Bồ Tát nói: "Thưa Đại Đức, nếu có người bệnh nào muốn khỏi bệnh khổ thì quyến thuộc họ phải thọ trì 8 phần trai giới trong 7 ngày 7 đêm, tùy theo sức mình sắm sửa đồ ăn, uống và các thứ cần dùng khác cúng dường chư Tăng." What is not translated into English, okay, cái phần kinh mà dịch ra tiếng Anh đó, nó thiếu một tí xíu. What is not translated in English is that when Ananda addressed this Bodhisattva, which is clearer in Vietnamese, cái phần kinh Việt Nam, cái tiếng Việt Nam nó rõ hơn cái tiếng Anh một tí. Because he said, Ananda asked, hỏi cái công Bồ Tát, Cứu Thoát Bồ Tát đó, hỏi: "Này thiện nam tử," he said, "Hey you, good man." Okay. Whereas when the Bodhisattva replied to Ananda, he says, "Oh, virtuous one." Thì Ngài Bồ Tát khi mà Ngài trả lời Ngài Ananda thì nói là: "Oh, dạ thưa Đại Đức," tức là sùng kính. Even though this is the Bodhisattva, which is in a much higher level, higher position than Ananda. Ananda, when he asked this question here, was at best first stage Arhat, asking a Bodhisattva. Hồi đó Ananda cao lắm là được tam nhất sơ quả A La Hán, hỏi Bồ Tát mà dám hỏi là: "Này thiện nam tử," hơi hỗn tí. Nhưng điều cái ông thiện nam tử này, ông Bồ Tát này không biết, thằng nhóc này không sao, nó không biết, nó không nhận ra được mình, thành nó không sao. Đại Đức ơi Đại Đức. So even though Ananda's approach is somehow deficient in respect, because he could not recognize this Bodhisattva, but the Bodhisattva knows better. He doesn't mind. He says, "Oh, this guy doesn't know. He can't recognize me. I still need to pay my proper respect to him because he's a bhikshu." Mặc dầu ông Bồ Tát chứ hề cái địa vị ông cao hơn Ananda nhiều, nhưng điều vẫn đối với những người xuất gia vẫn phải tỏ cái lòng cung kính, lòng kính trọng, phải gọi là thưa Đại Đức. Okay, please pay attention to that. Okay, thành ra pay attention to the fact that this Bodhisattva, he's a layman, so from a layman addressing a bhikshu, he needs to observe the proper protocol. Okay, any questions? So for example, a lot of your kung fu is higher than the bhikshus and bhikshunis you encounter. I hope that you will observe the proper protocol. Thành ra tôi biết rằng phần lớn quý vị là công phu quý vị cao hơn những cái người tăng đi quý vị sẽ gặp. Hy vọng quý vị nhớ giữ cái lễ phép một tí. Okay, and that's part of seeking a good knowing advisor that I talked about this morning. Cái đó là cái pháp để kiếm thiện tri thức mà tôi sáng tôi có nói sơ đó. Thì biết lễ phép.
Okay, you should always be respectful. Bởi vậy cái sáng tôi nói là cái pháp Quan Kim Thiền Thiết Sức là khi nào cái tâm mình cũng biết cung kính được. You don't know when they're gonna come. Vì mình không bao giờ biết người thầy mình khi nào tới. Tại mình nhận người ta cũng được. You cannot recognize them. Our level is lower than theirs. That's why they can teach us. They can come anytime, any moment. We don't know. That's why it's important to keep a respectful mind. Thành vì người ta trình độ ta cao hơn, ta có dạy đỡ mình, có thể giúp đỡ mình. Rồi tới lúc nào mình biết được là khi nào tâm mình phải biết cung kính. Is it clear? So part of rescue, now this is something you can do for yourself. Okay, cái này là phần quý vị có thể làm được. You receive and uphold the 8 precepts, 7 days and 7 nights. Easy, right? Or you make offerings to the best of your ability to the Sangha. Okay. Thì mình có thể giúp bằng cách nào? Nếu mình có thể bệnh hoạn trong người mình biết có bệnh hoạn, mình có thể giúp bằng cách là mình thọ bát quan trai giới 7 ngày 7 đêm, và mình có thể cúng dường cho tăng ni. Questions? 418. During the 6 periods of the day and night, one should worship, practice the way, and make offerings to World Honored One, Medicine Master Vidura, Light Tathagata, read and recite the Sutra 49 times, light 49 lamps, and make 7 images of that Tathagata. In front of each image, place 7 lamps, each as large as a cartwheel. These lamps must be kept burning continuously for 49 days. Hang up 5 colored banners that are 49 spans long. Liberate a variety of living creatures, as many as 49 species. Then the sick one will be able to surmount the danger and will not suffer an untimely death or be held by evil ghosts. Ngày đêm 6 thời lễ bái cúng dường Đức Dược Sư Lưu Ly Quang Như Lai, đọc tụng kinh này 49 ngọn đèn. Lại tạo 7 hình tượng Đức Dược Sư trước mỗi hình tượng để 7 ngọn đèn, mỗi ngọn lớn như bánh xe, đốt luôn trong 49 ngày đêm đừng cho tắt. Còn cái thần phan thì làm bằng hàng ngũ sắc, bề dài 49 găng tay và phải phóng sanh 49 thứ loại vật. Loài vật thì người bệnh ấy qua khỏi ách nạn, không còn bị hoành tử và bị các loài quỷ nhiễu hại. So you can cultivate, you can also further do these things. Muốn giúp người bệnh hoạn sẽ như vậy. The 6 periods of 9 days and night you cultivate, tu gắt gao. You worship, you bow to Medicine Master Buddha. You recite the sutras, and mình phải tiết tu gắt gao. Lúc có thể cố gắng dùng sức mình để mình giúp đỡ người bệnh hoạn. Mình tu, mình lạy Phật, mình tụng kinh này with utmost sincerity. Make offerings to the Buddha với hết ý thành mà cúng dường cho Phật. Recite the sutra 49 times, light 49 lamps, make 7 images of that Buddha. Có thể tụng kinh này 49 ngày, đốt 49 ngọn đèn, tức là 7 tầng trên 7. The 49 lamps has be the 7 stupas in layers, 7 levels of stupas. Each stupa has 7 lamps. And you make 7 images of the Buddha, làm 7 cái hình tượng của Ngài. In front of each image, place an offering of lamps as large as cartwheels. Cúng dường cái đèn để trước mỗi cái hình tượng của Phật. Cúng 7 cái đèn, một cái đèn nó lớn như cái bánh xe này. Hang up 5 colored banners are 49 spans long. Okay, all these or liberate living creatures, as many as 49 species. Mình cúng dường như Phật, cúng đèn, cúng nợ hoặc là cúng pha đủ ngũ sắc, hoặc mình phóng sanh, hoặc okay. Đây là những cái mà mình có thể tạo công đức để giúp đỡ cho người bệnh hoạn. So these are the kinds of things, merit and virtues you can do to help create merit and virtues to help the sick.
Questions, comments? Okay. Yes. I think anybody has actually ever done that. All of these? Yeah, all those things. Probably not. Right. Câu hỏi là có ai làm như vậy? Phần lớn chắc người ta không làm đâu. What is the problem? Vấn đề khó như là gì? Chưa nào? Ngày làm bao lâu? Làm bao lâu? Ngày làm bao lâu? 1 tiếng đồng hồ, 2 tiếng đồng hồ. Okay. She says in the Vietnamese temple they do it for an entire day, for an entire week. They do these things. I asked her how long each day. She said 2 hours. What's wrong with that? Not enough. Chưa đủ. It helps. Cái đó giúp đỡ, cái đó đỡ khổ lắm. Nhưng đều, it's still not enough. Okay? What are the 6 periods of days and nights? Sáu thời của ngày đêm là gì? It's basically day and night. 3 periods of day and 2 periods of night. Each day is divided into 3 periods. Night is divided into 3 periods. That's all it means. This is how the Chinese look at it. Cái này là bên người Trung Hoa ta nhìn như vậy. Ta nhìn cái này là một ngày là có 6 thời. 3 thời ban ngày, 3 thời ban đêm. Ta mới gọi là 6 thời ngày đêm như vậy. Okay? Because all these things, this long list here, mấy cái này biên ra là làm cái gì? It's very cumbersome. Đúng chưa thế? Mấy cái chuyện này nó rườm rà dễ sợ. Yes. Đúng không? Okay? This is why, this is the problem. When you feel cumbersome, you ain't gonna be doing with utmost sincerity. Nếu cái vị nghĩ cái này nó rườm rà, chắc chắn cái vị không thể nào có thành tâm đi làm cái chuyện này. That's why you do it for 2 hours, 1 hour, and you take a break, and then bởi vì cái vị khi mà làm cái này giúp đỡ người ta thiếu cái thành tâm, cái hiệu quả nó yếu, nó ít. Okay, you have to use. You see that it's not that the sutra is inaccurate. Đâu phải là kinh nó tầm bậy, tại người ta làm cái pháp mà không đúng kinh dạy. Okay, it's that because the people don't execute the way they should. Okay. Bài cái gì? Yeah, đủ thứ, nhiều lắm, đủ thứ. You know, it's not like you must do all these things. You know, if you can excel with doing one of these things with utmost sincerity, you're gonna obtain a response. Không phải cần làm hết cái chuyện này đâu. Nếu mình làm một cái chuyện mà có chí tâm mà làm một chuyện thôi, sẽ có cảm ứng. Okay, so all these are meant to be a choice. You can choose to do all these things, or you can choose to do some of these things with utmost sincerity. Cái là mình thành tâm, mình áp dụng cái pháp này, mình có thể chọn làm hết tất cả, hoặc là làm một vài cái này thôi. Đều phải biết làm cái thành tâm. Cái quan trọng đó là cái thành tâm này. The key thing is sincerity. Okay, it's not about a laundry list. Because the Buddha is not like this. He says, okay, so you bow to me, that's good. Oh, you recite my mantra, oh, that's very good. Chứ không phải là Phật không có nghĩ là Phật cứ đứng ngồi đếm. Phật nói, mày lạy tao, được. Mày niệm thần chú của tao, được. Mày cúng dường người ta, được.
Phật không bao giờ làm gì đó đâu. The Buddha didn't work like that. Trust me. Okay. 422. 422. Furthermore, Ananda indicates that Kshatriya princes who are due to be anointed on the crowns of their heads at a time when calamity arises, such as pestilence among the population, invasion by foreign countries, rebellion within their territories, unusual changes in the stars, and solar or lunar eclipse, unseasoned winds and rains, or prolonged drought. Those Kshatriya princes should bring forth an attitude of kindness and compassion toward all sentient beings and grant amnesty to all prisoners. 424, 424. Lại nữa, Ananda, nếu trong dòng sát đế lỵ có những vị quốc vương đã làm lễ quán đảnh mà gặp lúc có nạn. Okay, I have a typo here. Excuse me, I need to correct this. Nhân dân bị bệnh dịch, bị nước khác xâm lăng, bị nội loạn, hay bị nạn tinh tú biến ra nhiều điềm quái, vì nạn nhật thực, nguyệt thực, mưa gió trái mùa, hay bị nạn quá thời tiết không mưa, thì đối với các vị quốc vương kia phải đem lòng từ bi thương xót tất cả chúng hữu tình, ân xá cho tội nhân bị giam cầm. Mentioned here, first thing that the sutra brings up is the head of the country. Vì đầu tiên hết á là nói về cái quán đảnh sát đế lỵ, tức là vua đó, vua của nước đó. In the past, they have crown princes because they are of the ritual of anointing the crowns by gathering the water from the four seas. Thời xưa bên Tàu có cái bên Ấn Độ với Tàu nó có cái lễ là quán đảnh để là phong chức làm vua đó, làm đế vương đó. Thì lấy nước trong bốn cái tứ hải. Put in a vase and sprinkle on top of the crown prince heads. Để trong cái bình, xong rồi rắc trên đầu của trên đảnh của người vua. So that's why they call crown princes. So the name has to do as part of the ceremony, the ritual, and it refers to the head of the country who is responsible for the well-being of the nation. Cái người vua hay là người tổng thống là phải trách nhiệm cho cái sự vong tồn, cái sự hưng thịnh của nhân dân. And as the king is supposed to feel the suffering of his people. Người vua mà muốn xứng đáng là phải thấy được cái khổ của cái người dân của mình. Người dân mình mới khổ, giống mình khổ, không thể nào khác được. So when his people are suffering, it's as if he's suffering no differently. That's what a sign of a good king is. Cái đó là người vua tốt đó. Okay. And therefore, because of these things here, so when you see people suffering, then the natural tendency is for the mind to try to provide relief. Okay. Thành khi mà thấy dân chúng khổ thì cái đầu tiên cái tâm người vua là phải phát cái tâm là muốn giúp đỡ người dân chúng bất khổ. And therefore, one of the first acts he can do is to provide pardons to people, to prisoners. Thành một những cái việc đầu tiên mà họ có thể làm ngay là họ cứu khổ bằng cách là họ miễn tội cho những người tù nhân. They should be providing pardons to prisoners. Okay? And they also mentioned
the kind of difficulties the country endures, có những cái khó khăn, tai nạn mà xảy ra với nước. So like it could be a flood, could be a earthquake, could be all those things. Những cái thiên tai như vậy thì vua biết khôn là phải biết tạo công đức để mà giúp đỡ chúng sanh, để mà giúp đỡ dân chúng. You don't go and invade another country. Không nên là mình đem quân qua xâm lăng nước khác để trừng phạt nó dám gửi người bắn. So for example, you invade let's say Lebanon to punish them and destroy them. Those are the things that you causes more problems than helps. Okay, tạo khi chiến tranh đã có lợi. Lack of understanding. 426. They should follow the above mentioned methods to make offerings to the Honored One Medicine Master of Doer Life Tathagata. Due to these good roots and the power that Tathagata has passed vows, the country will be safe and peaceful. The winds and rains will be timely. The crops will ripen, and all the sentient beings will be blissful and free of disease. Within this country, there will be no violence, nor any yakshas or the spirits that harm sentient beings, and all evil omens will vanish. Rồi theo y theo cúng dường đã nói trước mà cúng dường Đức Dược Sư Lưu Ly Quang Như Lai, thì gió căn lành này và nhờ sức bổn nguyện của Đức Dược Sư khiến trong nước liền được an ổn, mưa hòa gió thuận, lúa thóc được mùa, tất cả chúng hữu tình được vui vẻ, không bệnh hoạn, không có thần dược xoa, bạo ác, nãi hạo, lê dân, tất cả ác tướng ấy đều ẩn mất. So what happened is that if you follow the instruction of the sutra, cái kinh nói rõ lắm. Nếu mà gặp nạn như vậy thì quốc vương nên làm theo y pháp mà làm theo như vậy. By following the instructions listed out in the sutra, by the good roots created by this king here, quốc vương tạo những cái thiện căn như vậy, làm việc lành như vậy. And in particular, you appeal to Medicine Master Buddha's vow power to quell disasters. Lúc đó mà biết cúng dường như Dược Sư Như Lai để mà dựa vào cái bổn nguyện của ngài Dược Sư để mà đối phó mấy cái tai nạn như vậy. The country will be safe and peaceful. The winds and rains will be timely. Crops will ripen. The sentient beings will be blissful and free of disease. Within country, no violence, no yakshas and other spirits that harm sentient beings, or even omens will vanish. It's amazing and how simple it is, and yet that's why I try to tell this guy here I know has been possessed by a ghost to go and look into this dharma here, because these are the things that these are the dharma available to all, for all to use. Okay. Thành có tai có nạn khỏi mà mọi chuyện đều êm xuôi hết. 430. The Kshatriya princes who are due to be anointed on the crowns of their heads will enjoy longer lives and good health, and they will be at ease and free from illness. Ananda. If the queens, the princes, the ministers of court, or court counselors, the ladies of the palace, the provincial officials or common people suffer from diseases and other difficulties, they should also hang up 5 colored spiritual banners, light lamps, and keep them burning. Liberate living creatures, strew flowers of various colors, and burn precious incense. Then those people who will be cured of their diseases and relieved of their difficulties. Các vị quốc vương kia được sống lâu, sức mạnh, không bình hoạn, mọi việc đều thêm lợi ích. Này Á Đăng, nếu các hoàng hậu, hoàng phi, công chúa, thái tử, vương tử, đại thần, phụ tước, thể nữ trong cung, đại thần, thể nữ trong cung, bá quan và thứ dân mà bị bệnh khổ,
Cùng những ách nạn khác thì cũng nên tạo lập thần phan 5 sắc, trong đèn sáng luôn, phóng sanh các loài vật, rải hoa đủ sắc, đốt các thứ danh hương để cúng dường Đức Phật Dược Sư, sẽ được lành định và thoát khỏi các tai nạn. And not only can the king provide relief to his people, but he himself obtains a long life and good health. Và đã giúp đỡ dân chúng không, mà còn người vua này sẽ được mạnh khỏe và không ưu tư. And this same dharma here can apply to his retinues. Cái pháp này không phải chỉ riêng cho quốc vương không, mà những cái người thân thuộc, những người thần của quốc vương để xài được, chẳng hạn như hoàng hậu, chẳng hạn như mấy cung nữ, hoặc là những cái thần, hoặc là những cái người thường xài cũng được nữa. So this applies to the queens, ladies of palaces. The queens here means that it's the king's girlfriends. I thought I mentioned that because, and so they should make all kinds of offerings to the best of their abilities. They themselves can avoid their own personal disasters. Thành những cái người thường, không phải riêng quốc vương không. Quốc vương nếu dùng cái pháp này để giúp được nước, còn người thường thì tự giúp vậy. So the king is a dharma, same dharma for the king to help his country, his people. Same dharma can also be applied to lay people as well. Then Ananda asked Bodhisattva who rescues and liberates, "Good man, how can a life that has come to an end be prolonged?" The Bodhisattva who rescues and liberates answered, Great Virtuous One, did you not hear the Tathagata say that there are 9 kinds of untimely death? That is why people are exhorted to make life-prolonging banners and lamps and to cultivate all kinds of blessings. Through such cultivation of blessings, they will be freed from suffering and adversity for the rest of their lives. Đức Huệ ông đang hỏi Cưu Thoát Bồ Tát rằng, thiện nam tử, tại sao cái mạng đã hết rồi mà còn sống thêm được? Cưu Thoát Bồ Tát nói, này đại đức há không nghe Như Lai nói có 9 thứ hoành tử hay sao? Vậy nên ta khuyên người làm phan và đèn tục mạng, tu các phước đức, mà nhờ tu các phước đức ấy nên suốt đời không bị khổ sở hoạn nạn. How do you lengthen life? Làm sao mà duyên sanh, làm kéo dài mạng sống mình? Living beings' lifespans are fixed. Cái mạng sống của chúng sanh á là nó được định sẵn rồi. Okay, nghiệp định rồi. So Ananda's question is very good. He says, how can a dead come back to life? Okay. Vậy ngài đang đàm để hỏi làm sao người chết mà trở lại, có sống trở lại sẽ chuyện gì lạ dưới em. The Bodhisattva explained the 9 kinds of untimelies. Người Bồ Tát này mới nói rằng là Phật giảng có 9 cái loại hoạnh tử, có nghĩa là mình chết mà trước khi mà cái mạng sống mình mà đã định sẵn rồi, đã xong. So because the untimelies is an untimely death that occurs, that is when you die before your fixed lifespan has reached. Okay, and therefore in the case of the untimely death, you can set up dharmas to provide rescue. Thành bởi khi mà bị hoạn tử thì mình có thể hoằng những cái pháp này để cứu sống họ lại. For example, you make the life prolonging banners and lamps, or cultivate all kinds of blessings. Chẳng như mình làm những cái phan, những cái tục thọ phan,
ngũ sắc đó để kéo dài mạng sống, hoặc là dầu, hoặc là tu những cái loại công đức. Normally, living beings thường á, người ta, even though your lifespan is fixed, mặc dù á là cái mạng sống mình nó định sẵn rồi, nhưng đều thì even though your lifespan is fixed, but for most of us, we usually end up living shorter than has been predetermined. Thường phần lớn chúng mình là thiền chung thiệu mà hoành tự đạt, có nghĩa là thường mình chết sớm trước khi mình cái mạng sống mình đã định sẵn. And therefore, that's how people come back to life. Vì vậy người ta có thể trở lại sống như vậy. Or the other option is that at the end of life you can also prolong it. Hoặc là khi mà người ta sắp chết tới nơi, mình có thể kéo dài mạng sống được. How? For example, chẳng hạn như mấy người tu thiền, người ta có thể kéo dài mạng sống họ một kiếp hoặc là nhiều kiếp. The cultivator or chants, they can extend their own lives for one kalpa to more. Okay? Some skills. Yeah. You get up there. You can. Khi mình có trình độ, ta làm gì. 439. Ananda asked, what are the 9 kinds of untimely deaths? The Bodhisattva who rescues and liberates said, they may be living beings who, although not seriously ill, have neither medicine nor a doctor to treat them. Or else they meet a doctor who gives them the wrong medicine. Consequently, they meet with an untimely death. Some of them believe in worldly cults, whose deviant teachers frighten them with false prophecies. Unable to set their minds at ease, they consult oracles to find out what calamities are in store for them. In order to propitiate the spirits, they kill various creatures. They pray to Wang Liang ghosts for aid and protection. Although they wish to prolong their lives, their efforts are to no avail. They deludedly hold to wrong beliefs and perverse views. Thus, they meet with an untimely death and fall into the hells, never to come out. This is the first kind of untimely death. Ông Anh An hỏi, chính thưa Hoành Tử là những thứ chi? Cửu Thoát Bồ Tát trả lời, có chúng hữu tình nào bị bệnh tuy nhẹ nhưng không thầy, không thuốc, không người săn sóc, hoặc giả có gặp thầy lại cho uống thuốc, uống lầm thuốc nên bệnh không đáng chết mà lại chết ngang, lại đang lúc bệnh mà tin theo những thuyết hòa phước vu vơ của bọn tà ma ngoại đạo, yêu nghiệp trong đời, sanh lòng rúng sợ, không còn tự chủ đối với sự chân chính, đi bói qua để tìm hỏi mối họa rồi giết hại loài vật để đấu với thần minh, vái vang cùng vọng lượng để cầu xin ban phước, mong được sống lâu nhưng rốt cuộc không thể nào được, bởi si mê lầm lạc, tin theo tà kiến điên đảo nên bị hoạnh tử, đọa vào địa ngục đời đời không ra khỏi. Đây là hoạnh thứ nhất. Sutra explains the first kind of untimely death. Kinh giảng cho cái hoạnh tử đầu tiên ấy. You die prematurely because you have no medicine or treatment, or the wrong doctor. Lý do đầu tiên mình chết yểu, chết sớm là tại vì hoặc là mình bị bệnh và không có thuốc, không có thầy thuốc, hoặc là cho thuốc trật, hoặc là có thể thì thuốc dở.
So the first kind is basically no assisting conditions. That's why when you are sick and you're supposed to receive help, expect to receive help, you don't get it. That's why you die. Lúc mình bình hoàng, mà đáng lúc bình hoàng thì đáng lý phải được người giúp đỡ, duyên để giúp đỡ, nhưng không có cái duyên để giúp đỡ, thành mình bị chết. Okay. The other second kind of untimely death, cái lý do thì những gì của cái loại hình tượng này là you create offenses. Cái lý do thứ hai là mình bụng nhiều. Lúc đầu là mình không có cái duyên để được giúp, cái này là mình gặp nghịch duyên. The first one is you don't encounter the proper aiding conditions for you to receive healing. The second kind is that you encounter the harming conditions, okay, that will cause problems for you. For example, your deviant beliefs. Nghịch duyên là gì? Chẳng hạn như tin mấy cái tụi tà ma ngoại đạo. Okay. For example, it's not uncommon for you to go to Asia and you have the people who can see horoscopes and predict the future, do an excellent business. Mấy người bên Á Châu mình tin đi coi bói trước. And they're not only content on giving you a prediction, they also give you suggestions on how to remedy the situation. Coi bói nó biết được, xong nó chỉ phương pháp để mà chữa, để mà gỡ. Okay. And or they can pray to the ghosts and spirits, hoặc là họ tin mấy tụi ma quỷ, cầu ma quỷ giúp đỡ. When you pray to the ghosts and spirits have no way of lightening your life. Cầu cho ma quỷ với thần thì tụi nó không có cái khả năng để cứu sống hoặc là làm cái mạng sống quý vị dài thôi. In contrast, they even suggest killing beings. For example, you go to the South America countries, hoặc quý vị hoặc họ còn tạo còn khuyến khích mình tạo cái sát nghiệp để mà cứu vãn. Chẳng hạn như quý vị đi về mấy cái xứ nhược tiểu. For example, you go to the South American countries. It's not uncommon for them to, let's say, have a propitiating the ghosts and spirit ceremony where they offer a newborn, they offer veal. I don't know what you call those things. Those baby animals, fetuses. Còn mấy cái xứ nhỏ đó, họ có những cái pháp là họ làm cái pháp họ cúng một cái bào thai của con dê, hoặc là it's very common. Is it the case in Vietnam? I know like in Malaysia it's widespread. Bên Mã Lai Á đầy hết. Is that like they kill chicken? They kill chicken. You go to Mexico, you go to Chile, you go to South American countries, they kill veal. They have veal as an offering. They have rabbits as an offering. They have all sorts of animals as offering to the ghosts and spirits. Mấy cái xứ nhỏ đó, mấy nước nhỏ nó có đủ cái pháp để mà cúng mấy cái sắc sanh cái đó để cúng cho thần quỷ với thần. It's everywhere. Okay, even if you're not sick, they're supposed to help you replenish your blessings, make things easier for yourself. Mặc dù bệnh nữa, mình cũng làm lễ để mà giúp mình được mấy cái may mắn, được mạnh khỏe. And when you create these type of karmas, you create the conditions for you, the causes for you to fall into the hell down the road. Làm những cái chuẩn bị như vậy, để không phải mình chết không nữa, nhưng mình còn tạo cái nhân duyên để mình đọa địa ngục nữa.
Isn't that amazing? Okay. That's nice, huh? This projector is something else, huh? Don't you think? Thấy rõ trong thoải mái, hả? And that's the nature of cultivation, by the way. Mình tu khó vậy. You know, you have to endure this for a long time before we, fix it. Isn't that interesting? Quý vị thấy Phật tới đây gần cả năm rồi, cứ nhíu mắt nhìn cái này thấy ra mong ai thân thiện. What's amazing about it is none of you complain about it. You know it? Cả năm rồi không ai thân thiện nha. Có để ý đâu? Không bao giờ nói thân thiện một câu hết. Okay? That's cultivation, folks. That's the spirit. You make do. Okay? And when the conditions ripen, it will happen. Cái đó tu, tâm tu vậy đó. Có gì làm tu theo đấy thôi. Không đòi, không tham gì hết. Khi duyên tới, đột nhiên có, đột nhiên nó xảy. Okay? That is the nature of cultivation. And this is one of the better methods of cultivation. You don't sit there and post things and, oh my gosh, again we have something better, something nicer. You know? Đừng có nghĩ mình cứ ngồi đó vọng tưởng là mình tại sao mình khổ cực như vậy. Okay. Yeah. Ngày xưa Trung Quốc có cái đạo sĩ mà. Cái đạo sĩ rất là nhiều, nó cũng dạy người ta. Đạo giáo đó hả? Đạo sĩ thầy tu nữa hả? Đạo giáo không phải đạo sĩ. Đạo sĩ đạo giáo đó giống nhau. Trung Quốc ngày xưa là rất là nhiều nhất. Thì tụi nó thần thông nó dữ lắm. Đạo như cái ông Thức là theo đạo sĩ đúng không? Tụi nó theo đạo sĩ. Mấy người thầy thuốc á, thầy thuốc bên Á Châu mình á là theo đạo giáo, tại bên đạo giáo nó chịu bệnh giỏi lắm. Yeah, most of all the acupuncturists I know of, okay, are Taoists. They're Taoist followers. Jack Chang is, Thức is, my acupuncturists in San Jose are. The whole family is Taoist. They worship Sư Điền, the famous immortal, Taoist immortal. Mấy người bên châm cứu, bên thầy thuốc này nọ, ta theo đạo sĩ nhiều lắm, theo đạo giáo nhiều lắm. Mấy người mà tôi vùng đây đều đạo giáo. Cái dòng cái tụi mà họ mặc cái dòng họ mặc bên San Jose đó, cái dòng đó tụi nó là theo đạo giáo rồi. Và they, those guys đều nói một cái nó đạo giáo mà nó đổi mặt ngay, tức là nó không có tụi tôi nó theo đạo giáo đâu. Đều về lại lấy là để cái ông gì đó ông tế đi. But they bow like crazy to Sư Điền, the immortals to get. That guy, that immortal guy is something else. Incredible spiritual powers. What is in Vietnamese? What is in Sư Điền, tế điền. Ông đó thiệt ra nó là Bồ Tát. I tell you the truth, that guy is a bodhisattva. He's no Taoist immortal, but he's a bodhisattva manifesting as a Taoist. He has tremendous followers everywhere in Asia. Cái ông tế điên đó bên Á Châu mình theo nhiều người theo. Mấy cái miếu mà tụ đạo nó bên Đài Loan này nọ, Việt Nam nọ, miếu tế điên đầy hết. Cái thấy cái hình mà ông có cầm cái quạt, có cái đội mũ nhỏ, có cầm cái quạt, thấy đâu bên Đài Loan thấy đầy hết. Okay. I went to Taiwan. I saw temples with a guy holding a fan, like a butterfly fan. Okay. Cái đó là đạo giáo, đạo sĩ đó, tế điên đó. Cái lão đó là lão tế điên đó. Cái lão đó là Bồ Tát đó. So the Sư Điền guy there is in Taiwan. I saw it everywhere. Even I stayed at a Taoist temple myself. Lúc mà tôi ở đợ cái chùa, ông kia là theo tế điên. Tụi nó giỏi lắm. Because Sư Điền has tremendous spiritual powers. Cái ông tế điên ông có thần thông nhiều, thành nhiều người theo. Okay. All right.
ban đầu mới biết vô cái đạo nó rồi không biết cái gì cái thấy làm cái theo vậy thôi chứ. Không, cái đó là she says it's not the spiritual thing is because people don't know better and they see it, they say, you know, the people agree for responses, for extraordinary things. Người thường ta tham cái cảm ứng, ta tham cái chuyện gì, cái chuyện quái gì. Ta tưởng cái thần thông là chuyện hay ho lắm. Còn bên Phật giáo mình biết thần thông đối với mình không phải là chuyện quan trọng nhất. So in verses in contrast Mahayana, we really don't emphasize spiritual powers at all. We emphasize wisdom. With spiritual powers cannot resolve your problems. Cái thần thông đâu giúp mình giải quyết vấn đề được mình. For example, so you have spiritual powers. Instead of beating your wife with a whip, then you use super powers to beat her. You don't have to see her and beat her up. Ngài như cái gì có muốn quýnh vợ đó thì đâu cần cái roi, chỉ dùng thần thông quýnh vợ, quýnh xuyên cái tường, quýnh vợ cũng được. Hay cái gì vậy? Yeah. Got some usefulness. Yeah, of course. Ông nói vậy cũng có lợi nữa chứ, đương nhiên rồi. Vietnamese is called bên Việt Nam gọi là ném đá vào dấu tay. In Vietnamese there's a saying that you throw a stone, but then you hide your arm. So that's what they're for. So she says the Sidian guy there is I'm claiming he's a bodhisattva. So why is he go to the Taoist side? Tại sao? Tại vì cái tụi nó chỉ muốn nghe gì nữa thôi, nó muốn nghe hơn nữa. Nói nó tầm bậy thì nó thích, nói mà chân lý thì nó thôi cái đồ tầm bậy. Some people are deviant. You teach them deviant things, they love it. They buy into it. You teach them the proper principles, and no. You pulling my leg. Bây giờ làm gì bây giờ? So what do you do with them? I know what text would do with them. Tôi bây giờ tôi làm gì? Tôi biết cái ông kia ông làm gì đó. What would you do? Shoot them, huh? Easy. Aren't you NRA member? Not at the moment. Rồi ông trong này có cái hội mà chuyên môn hội người chuyên môn cầm súng ở xứ này, hội nó mạnh dễ sợ. Ai có cầm súng, cũng điện bắn. Okay, that's the problem. All these people. So what is Sudian doing over there? He's only creating expedient. Ông tới điên làm gì bên kia? Ông chỉ làm tạo một phương tiện thôi. Tại vì chẳng hạn như, for example, when I was in Taiwan, I stayed at a temple. Hồi tôi ở bên Đài Loan á, okay, đi học tiếng Tàu á, không có chỗ ở, người ta xin vào cái chùa đó ở. I asked, I stayed at a temple where the abbot of the temple, cái ông thầy, ông thượng tọa mà chủ chùa đó, ông có hai cái chùa. He had two temples. The Buddhist temple where we were staying, and then on the hill, chùa Đà Loan, mấy chùa xây trong kiểu núi không, sang dễ sợ lắm. You know, in Taiwan, the temples have the better locations, usually on the hills, on the mountains. It is said in Taiwan, the best locations, the best pieces of properties, real estate properties, pieces of land are owned by the temples. Bên Đà Loan có nổi tiếng là những cái địa điểm mà tốt nhất là xây chùa hết rồi. Okay, so he has on the mountain, he has this on the side of the mountain he has a temple right here. Ngay cái lưng sườn núi ông xây cái chùa. And then right on top of it, next to it, a little bit higher level is his Taoist temple. Thì bên cạnh chùa đó, chùa Phật đó, bên cạnh đó có cái chùa đạo giáo.
On top of the Taoist temple, there's a huge statue of Sư Điền. Ở trên cái chùa của đạo giáo cao hơn đó là có cái hình tượng ông Tế Điền to không thể tưởng được. Okay. So this is a guy who used to be a very successful businessman. Ông này thời trước ông làm áp phê, chạy áp phê. Ông thành công sao, ông giàu sao. He has so much money that, and then he believed, because he, perhaps I didn't got this part, but my guess is that he believed because Sư Điền gave him some tips on how to run his business. Chắc ông Tế Điền giúp làm tiền. Giúp làm tiền xong rồi Tế Điền mới nói, so what happened? So Sư Điền helped him make his money, his fortune. Then Sư Điền said, now it's time for you to lead the home life. You know, first of all, excuse me. First of all, you should build a temple to honor me. Thì ông Tế Điền giúp rồi, ông mới nói là bây giờ xây cái chùa để cúng dường cho thầy. Đã xây cái chùa. So he built a temple right away. Okay? So the Taoist temple typically is no Taoist at all. Bên đạo giáo tụi nó không có đạo sĩ. Nó là cái chùa này trống như thôi, nó xây rất đẹp. You know, in Taiwan, the Taoist temples are gorgeous, they're huge, they are so adorned. Bên Đài Loan mà mấy cái chùa đạo giáo đẹp dễ sợ nữa. They have dragons adorning the rooftops. Trên cái nó ngói á, thì vô bên Đài Loan thấy nó có những con rồng nó để trên ngói. Cái chùa nó giống chùa Phật vậy. Cái khác cái chùa bên Phật giáo mình đó, nó có rồng đầy hết. Rồng đẹp lắm. Mấy chùa đạo giáo đẹp dễ sợ lắm. So all the Taoist temples in Taiwan are very adorned. Okay? They have beautiful dragons adorning the roofs and everything. Okay? And so, but it's empty. There's no one there. Không ai ở đấy. Cái tụi đạo giáo nó không có người tu, không có tu sĩ. It's virtually empty. All the temples are empty. Okay. And then so one day, Sư Điền told that businessman said, you know, you should become a level person. Bây giờ Thế Điền nói mắt trong này nó bây giờ xuất gia này. But what happened is Taoist has no level people dharma. Cái tụi đạo giáo nó không có pháp gì đạo sự hết. Thành bây giờ xuất gia cái nào? Xuất gia mình làm bên Phật giáo mình đi làm thượng tọa. So he said, why don't you go and become a bhikshu in a Buddhist temple? He said, but I don't have a Buddhist temple. Build one. Ông nói sư phụ, sư phụ muốn con làm thầy tu, nên con đâu có chùa đâu. Thì mày xây chùa đi. That's why he built the second one below the Taoist temple. Okay? Thành ông mới xây cái chùa. So as soon in Buddhism, as soon as you have your own temple, you naturally get promoted. Ở bên Phật giáo mình rõ ràng lắm. Khi có chùa tự động làm thiền thượng tọa ngay lập tức, đúng không? Không có công có cá, không có biết gì hết á, tự động xưng làm thượng tọa ngay lập tức. Okay. So Buddhism very simple nowadays, very simple. If you don't have a temple, you are nobody. As soon as you have a temple, you become a middle和尚. Sang zuo. Okay. And so sang zuo là thượng tọa. Vietnamese thượng tọa actually is translation of sang zuo. Okay. And so he became a big shot, and then he accepted disciples right away. Nhận làm thượng tọa là nhận đệ tử ngay lập tức. Dạy tôi nói gì bây giờ? What do you think he's teaching? He's teaching them Taoist cultivation dharmas. Dạy gì? Dạy pháp tu, toàn là pháp tu đạo giáo thôi. Okay? And you know, they are a lot more serious than the Buddhist monks. Nói thiệt cái gì vậy? Công phu họ nó tu hành nó còn sốt sắng bên Phật giáo. I have my colleagues there. My colleagues there, tôi có mấy người tới cũng xin, mấy người thầy Việt Nam khác cũng tới như tôi tới xin ở đỡ cái chùa đó. So some of my colleague monks from Vietnam, they also went there and asked to have a roof.
and so that we can all go to learn Chinese, to school to learn Chinese. And, and I see those Vietnamese monks, Kung Fu and seriousness in cultivation much lower than those Taoist Buddhist monks. Mấy thầy mấy cô mà ở đó còn cô còn thua mấy cái tụi mà nó mặc dầu nó đạo giáo, chứ nó đội lót Phật giáo mà thiệt nó tu pháp đạo giáo. Yeah. Nó đạo giáo nó có giữ giới không? Không. Không có giữ giới. Bồ đầy hết. Trong trường tọa nó bồ đầy hết. So she asked me, this woman is something else. This terrible woman. She makes me say these stupid things I normally don't say to people. She said, if they are Taoists, do they keep precepts? I said, no, he doesn't. He has lots of girlfriends. His wife, he still have a wife, lives like half a mile down the road. Bà vợ ở xây cái nhà riêng cho bà, tại người xuất gia đâu có ở chung với vợ được nữa, để bà cái nhà cách đó nửa dặm. Okay, and you know what? It's not bad. So he comes sees her occasionally. Tới đâu tới thăm vợ thì mình còn tình nghĩa với nhau mà, đúng không? Cái này trong chùa Phật giáo mình đừng có bậy. Bởi bắt cứ hỏi tôi nói bậy hoài. So you shouldn't ask me this type of question because it gets me into all kinds of troubles. And you know what? It's not that bad because again he goes and sees his wife every now and then. His girlfriend, he has a separate house as well. So ông ở cái chùa riêng, có nhà riêng nữa. Cái chùa giống có cái nhà riêng ông á. Thì ông làm gì ở nhà mình biết được. Okay, mình cần biết. But what happened is that the guy, cái khổ là ông nhà mình chuyện ông đóng cửa này mình biết được. Okay, I know he's not keeping precept. I can tell you that flat out. Okay. Mà tôi biết rằng tôi nói thẳng cái gì là ông này ông không giữ giới đó. Cái giới đó ông giữ không được đó. How do I know? Tại sao tôi biết được? Cái người đầu bếp đó, nó lòi ra. Bướng cái cô đầu bếp. He hired the cook, a younger than little Pauline, our cook here. We have a cook here in the temple as well. You know that? The young one, she's not here right now. That's her cook, not mine, by the way. Chùa mình cũng có người đầu bếp đúng không? Đầu bếp của sư cô, người sư bếp của tôi nha. Cái cô nhỏ đó là đầu bếp. He hired a young cook, supposedly a cook, hướng mướn một người đầu bếp này. She's only in her early 20s, mới có 20 tuổi. Chồng á. Người này là người Phi Luật Tân, the Filipinos. Lots of Filipinos in Taiwan. They go there. So the husband is a migrant worker. He has to work away from the temple. Because, thành là người chồng á phải đi xa làm việc mà làm việc tay chân mà đi xa làm việc mà không có tiền. Thành ra gửi người vợ vào chùa ở. So he sent his wife to go to the temple since he has a place to stay, and she gets paid as a cook as well. Thì vừa được chỗ ở, vừa được trả tiền làm đầu bếp cho thượng tọa nữa. Okay, so the husband only pays her visit once in a blue moon. Lâu lâu mới thấy ông chồng vác mặt về thăm vợ thôi. Okay, you know what? All the Vietnamese monks and I were always looking like that when she walks by. Mỗi lần cái bà đầu bếp đi ngang mình, cái thầy từ Đài Loan tới Việt Nam cứ the Taiwanese monks, the Vietnamese monks are going like this. Why is that? Because the abbot also was going like this. We all going like this. Needless to say, yeah, I was so inspired. I didn't last very long because hồi đó mình phiền dễ sợ lắm. You know, my colleague was getting a private audio and trying to talk to her in
stop her in the hallway, try to stop her and say, you know, try to get her attention. Mấy người thầy bạn tôi đó là cứ gặp bà là chặn góc đường, nói chuyện, kiếm gợi chuyện với cổ. You know what she does? She doesn't want to talk to him. She stands there and she looks at me. Hồi tôi kèm cái sao? Mấy thầy muốn nói chuyện với bạn. So the Taiwanese or Vietnamese monks are always joking with her, making her laugh. Em thầy tới gợi chuyện với cô, nói chuyện với cô. Mà cô đứng là gặp tôi, đứng nhìn tôi nhìn tỉnh bơ vậy. Okay. So she's the queen of the temple. Chùa đầu bếp nổi tiếng như vậy. So he asked her, how do you know when you go to such temple they're practicing the Taoist Dharma? Pháp Đạo giáo nó khác pháp Phật giáo. Pháp Đạo giáo nó theo cái khí, nó luyện khí, còn mình không có luyện khí, không biết được, mình không biết. Phật tử đối Phật tử người Phật tử người ta không biết, thôi chùa là chùa Phật giáo. So the typical Buddhist disciples don't know, they can't recognize. Only we insiders, we recognize the Dharma they practice. The Taoist Dharma is based on Qi. Isn't that right? Isn't that what they're teaching you? See? He's learning Taoist Dharma. Nó đang luyện pháp đạo giáo, cho nó luyện. Buddhist Dharma, we don't do that. Okay. So what's the point? Ý tôi nói là gì? Ít nhất nó là tu. So the point I'm trying to make is that even though these Taoists, okay, are breaking precepts, they're keeping some. Mặc dù nó không tu, nhưng nó giữ vài cái giới, mà nó giữ được, thì nó đang tu. Chẳng thà như vậy còn hơn, để nó đi làm bậy. It's better than let them go astray. Vì vậy, tế điên phải tới dạy cho nó. That's why Sư Điên goes there to teach you something. He turns and gradually, đổi hướng từ từ. Nó tu, nó vào, nó tu, nó gặp cái hoàn cảnh, nó bắt đầu nó thấy pháp Phật pháp, nó bắt đầu nó mới thấy được. Okay. They're changing direction gradually. I give an example. His disciples asked me, đệ tử nó hỏi tôi, ủa, thầy ăn này bữa ngủ bồi hả? They said, you eat one meal a day, you sit sleep, huh? How is it possible? You know, it's very cold here in Taiwan. Hey, you eat one meal a day, you're gonna get cold. It's not, you don't have enough calories. You're not burning enough calories to keep yourself warm. Nó hỏi tôi, ăn này bữa đâu có đủ calorie để mà người nó ấm đâu. Xứ lạnh, ăn không đủ ăn nó lạnh ngắt là chết lạnh đó. Aren't you cold? Thèm không đói hả? Thèm không lạnh hả? Nó được vào cái hoàn cảnh nó mới được gặp những người khác, nó có những cái pháp mà nó khác nó. So they exposed to all the dharma beyond theirs as well. Okay. So this is a gradual turning of the ship. Cái này là chuyển công thuyền từ từ. Bởi vì nó phải qua cái dạy. Cái hành nguyện ông là như vậy. That's why I highly regard Sư Điên. Bởi vì tôi nể Bé Điên lắm, tại vì có người có hành nguyện hay. Đi qua nó để giúp người ta. Đổi từ từ. Chứ còn nói mà bỏ cái cô đầu bếp là bỏ không được. So if you ask the monk to let go of his chef, you know, she is a horrible cook, by the way. Bỏ đầu bếp sao không bỏ được? Thì để ông chơi với đầu bếp ổng thôi chứ còn nhìn để ông ngắm thôi chứ. Đâu có gì hại đâu. Okay. Cái sức tôi nói chừng đó thôi. Cái này bởi cái Bồ Tát nó có cái về
She asked a good question. She asked, so so the Sudian disciples are the one who are going astray, they're creating offenses, not Sudian. Say, I'm saying both. Hai người đó cái đó phế đi luôn, để phế đi sẽ gánh đỡ cái cho tụi nó, lãnh cho tụi nó. It's both of them, because what happens is Sudian then takes on their retributions for them as well, because Sudian has that power. Instead of you being 100% bad, maybe you only 90% bad. Okay, you do 10% good, Sudian will help you overcome your 90% bad karmas. Ông Thế Điên giữ như mình. Đệ tử ông á, mà làm bậy ấy, 10% á, mà làm tốt thôi, 90% làm bậy á, sẵn sàng gỡ 90% cái bậy cho nó. Chúng ta bởi vì gọi là Bồ Tát. This is why that's why Sudian is a Bodhisattva. Okay, that's why I admire Sudian. Tôi phục Thế Điên. The Bodhisattva is all over. Người Bồ Tát, hành Bồ Tát đủ thứ, không thể nào mà tưởng tượng được. Ta phải làm cái gì. You cannot imagine what they're up to. You don't know what they're up to. I should give an example of Sudian going there and teaching a bunch of deviant and crazy guys, and they bent on doing evil, committing deviant things, doing deviant things, but every now and then all they can do is inspire them to do a little bit of good every now and then. That's what they have to deal with. Mặc dù người ta bậy như vậy đều, người ta thích làm bậy nhưng mình làm gì bây giờ? Thì mặc dù biết là tính nó thích làm bậy, đừng tới mình khuyến khích nó, mình cho nó làm bậy, rồi đi luôn mình khuyến khích cho nó làm tốt một lần nữa, thì cái đó mình dạy nó như vậy thôi. Sức nó chỉ đừng, phước nó chỉ đừng thôi. That's all the blessings they have for folks. And this is why the Bodhisattva Dharma is just wide open. Bởi vì cái pháp Bồ Tát này, nó rộng không thể tưởng được. It's not always good. Pháp Bồ Tát không phải khi nào phải làm chuyện thiện, cũng như khi phải làm chuyện ác. Bởi gọi là trí huệ. This is why it's called the Bodhisattva's wisdom. Thì Bồ Tát hay như vậy, thích thú. Okay. Any other questions? Thắc mắc gì nữa không? Okay. Sicknesses have different domains. Bệnh nó có từng cái lĩnh vực khác nhau. First of all, the up to the six desire heavens, cái bệnh cả nhà như tới cái 6 cái tầng trời của cái dục giới này. Okay. It's the nature of the retribution. Tại mình có cái thân này thì mình phải trả cái nghiệp. Okay. Những cái ông trời mà ở trong cái dục giới này vẫn còn cái thân người vậy nha. Okay. Bởi có cái thân đó phải trả cái nghiệp sát sinh lúc trước. So what happened? All the gods and goddesses in our desire realm still have a body, and therefore they need to undergo the retribution for your killing offenses. Okay? The nature of the retribution. Bởi cái thân đó cho mình trả cái nghiệp của mình. That includes all the gods and goddesses of our realm. So far, so good. Okay? And you don't have a lot of choices. And when you're sick, then you can take your own pick of remedies. Okay? Lúc mà bệnh thì tùy cái duyên quý vị. Gặp cái duyên nào thì được chữa bệnh một cách đó. Whereas when you create evil karma that pervades the three realms, khi mà tạo cái ác nghiệp trong ba cái giới đó, thì the evil karma you will have undergo retributions in a triple realm. Những ác nghiệp á, mình sanh lên mình tạo những ác nghiệp thì trong tương lai mình phải trả cái nghiệp trong cái tam thế này. Mình tới tam thế phải trả những cái ác nghiệp. Okay. And the only way you have to remedy for that is the precepts and goodness. Muốn chống lại bằng cách mình giữ giới, mình làm thiền thôi. Finally,
Finally, there's something also called even a higher level of affliction. Okay. Thì có một cái phần khác nữa là cái loại bệnh khác. See, the first kind of illness is caused by retribution from your past offenses. Okay. The other kind of illness is caused by the evil karma you caused in the past, you created in the past. The third kind is the illness is from your own afflictions. Cái bệnh nó có 3 loại. Một loại là mình trả cái quả của mình. Cái loại khác mình tạo cái ác nghiệp của mình. Cái loại khác nữa mình bị cái phiền não thành sinh bệnh. Okay, folks, if you don't watch your afflictions, it will make you sick. All right, and this is kind of thing that afflict all the three vehicles. Cái phiền não này Bồ Tát cũng bị nữa. This is the problem. This is the biggest problem we have, afflictions. Okay, Bồ Tát, A La Hán đều bị phiền não hết. Bây giờ mới tu mới được. The nature of our practice here in the three vehicles is that we look at our affliction as part of our cultivation. Cái tu ở bên phía bên tam thừa mình là phải nhìn cái phiền não. This is the Great Assembly Dharma. This is why the Great Assembly Dharma is the superior Dharma of cultivation. Bởi vậy cái pháp đại chúng, cái pháp đại pháp để mà tu. Không thì nói thiệt. She says, so when you say the arhats and the bodhisattvas have affliction, is it from the living beings or their own? I say no, it's from their own. I give you an example, cho quý vị cái ví dụ. Ông Thiên Hóa khi mà ông xây cái chùa ở bên Hồng Kông, ông xây bên Hồng Kông xây 3 cái chùa, một cái chùa ông xây nên tóc bạc phơ, cái đó từ phiền nào ra? So for give an example, Master Hsien Hoa, when he built 3 temples in Hong Kong. When he built his first and second temple in Hong Kong, okay, he was so worried about it because of the difficulties and a lack of support. His hair turned white. It's from afflictions. Vì cái phiền não, tóc nó bạc như vậy. Okay, it's real. Cái đó là của ông chứ không phải của ai hết. It's all came from his own afflictions, no one else's. So bodhisattvas have afflictions, big time as well. Và Bồ Tát cũng bị phiền não. Cái đó là khác. Như điều cái chưa có tăng ông đã tóc đã bạc rồi. His hair turned white before the temple is finished. Okay, so he has afflictions, very, very heavy afflictions, very heavy attachments. So the only remedy for that is you check with your good knowing advisor. Có thầy nó thấy mới giúp được mình cái này, chứ còn mình không thấy được. I will tell you, I've seen so many people. Tôi nói thiệt cái việc đó, cái việc, the nature of this affliction here, cái sự phiền não này, cái việc biết không? Nhiều khi ông thầy không dám nói. Occasionally, very often, let me correct myself. Very often, your good knowing advisor will not dare you bring it up, to bring up your afflictions. You will not believe it. You will not believe her. Cái gì không tin đâu. Nói làm gì? Thấy mà nói không được. So even though your good knowing advisor knows about it, can't tell you. Okay, and that's why I'm saying you need to have faith and check your good knowing advisor, because there's a lot more than he can tell you. He has a lot more than he yet to tell you. Thành bởi tôi nói cái đó là phải hỏi thiền tri thức lại. Nhiều khi thiền tri thức biết rồi nhưng đều chưa tiền nói ra, phải biết hỏi.
Okay? Don't think you're so hot. Đừng tưởng mình giỏi. Trust me. It's a lot more than can be explained to you. Okay, I need to stop here. Ngày hôm nay phải ngừng ở đây. Muốn ai qua to go a little bit further, but it has to be wait till next time because I have some people reminding me that they can't wait for me much longer. They have a live too. Why don't you go ahead and talk? I'll go eat the parts. I have a really good talk. Let me get it, okay? No, I can stop here. That's all right. Okay, you have 30 minutes. It's all right. You give me 30 minutes? Yeah. Ông cho tôi được thêm nửa tiếng nữa. Thank you. You're very kind. Okay, we go for another 30 minutes and we stop. Like Randy says, with me here. Yeah. Sao? Anh nói Quên rồi. Tiên Hóa. Ổng ngài Tiên Hóa mình nói chuyện này, ổng giác ngộ như vậy thì ổng sẽ biết những cái chuyện gì ổng sắp muốn làm. Tại sao mà ổng làm? Tức là ổng phiền não mà cái đầu ổng trắng cái gì? Sao? Là bị kẹt. Biết là biết thôi. Chứ lúc mà mình bị kẹt mình vẫn bị kẹt như thế. Lúc mà mình tối mình bị tối là tối, không ai mình không thể nào mình thấy được. Nó hỏi cái đó giỏi lắm, cái câu hỏi nó cái đó là thông minh lắm mới hỏi được câu hỏi ác như vậy. So she asked, Master Shen Hua is enlightened Bodhisattva. He's a Bodhisattva. His level is very high. He can see things, see the future. He can have spiritual power. He sees a lot of things. How can he be afflicted to the point where his hair turns white? My answer is that you may have spiritual powers, you may have wisdom, but you have blind spots and you cannot see. And you happen to venture in the blind spot, you get into trouble. Thành cái chỗ mà mình không thấy được á, giống như lái xe, lúc mình lái xe, phía chỗ này sau mà chỗ này á, tại Quảng Ngân không lái xe biết chỗ này mình thấy được này, mình quay là mình không thấy được. Dạ như nhìn gương lái xe, gương sau này nhìn cái này nhìn thấy được hết, nhìn gương cái này cái chỗ có chỗ này mình thấy không được, mình quay lại mình mới thấy được. Chứ ai cũng bị vậy hết đó. Thành ra khi mà gặp cái trường hợp như vậy thấy không được, không thấy được thành mình bị khổ mới thấy được. And that's the beauty. Bởi vậy cái tu nó quan trọng cho đó. This is why you need to understand this. Okay, do not expect cultivation to be without any problems, because sometimes every now and then you have blind spots. The only way for you to see your blind spots is when you get into trouble. Thành tu nhiều khi mình phải vào cái thế mà phải thấy cái kẹt mới thấy được tại sao mình vào cái chỗ đó, mình thấy được cái nguyên nhân. Chứ đâu phải tu có nghĩa là cái gì nó cũng xong suốt hết, cái gì cũng đẹp hết, cái gì cũng là dễ dàng hết. So that's why cultivation is not always easy, it's not always smooth. Okay, this is all. Sometimes you need to face difficulties, because then you can look back at the cause of your difficulties, because you could not see it. Tại lúc mình kẹt á, mình gặp nạn á, mình mình thoát được nạn á, mình chết thì không nói gì, chết thì phải nói này. Để mình thoát được nạn á, mình mới có cơ hội mình nhìn ngược lại, mình nói tại sao mình thấy cái đó? Because if you encounter difficulties and danger, and they think they heard everything needed to hear today, vậy mà nó bỏ đi, đồ quỷ. They didn't expect her to ask a good question. If you cannot
you know, because you cannot see the cause of your difficulties. That's how you get the difficulty. Mình gặp nạn, gặp hoạn nạn tại mình không thấy được cái nguyên nhân đó. Mình mới bị hoạn nạn, nhưng mình thấy được sớm mai mình bị hoạn nạn. Okay, làm việc ráng chịu. Okay, so hàng ngày hỏi cần khá đó nha, có tí huệ, cần ngày nó có tí huệ thêm một tí, đều hỏi dễ, cần ngày hỏi còn khó quá, sao mà ai mà dám trả lời, ai mà dám ngồi giảng cho quý vị. Anyway, so the nature of the thing is that sometimes we need to get into trouble before we realize that we did not see, we discover our blind spot. Lâu mình phải lâm nạn, mình mới khám phá được, mình có chỗ mình không thấy được. And that's cultivation. And that's why every now and then, maybe your good advisors say, okay, I let you get into trouble because I cannot tell you. You will not believe me anyway. Tại vì khi người thiền tri thức á, để cho mình lâm nạn luôn. Tại lúc mà nói á, thì không tin. Nhất định không tin. Để cho mất cái lỗ tai, mất cái răng, sức môi. Để như vậy. Sau này tôi nói đâu không tin. Nhiều khi phải như vậy. So every now and then, a good advisor says, okay, I have no choice. I let you lose an ear, lose an eye, okay, lose a tooth. And then I would say, see, that's what happened. This is the principle behind it. I couldn't explain to you earlier because you wouldn't believe me anyway. Ác chứ, đâu phải ác chứ. So she said, so the good advisor is supposed to have wisdom, and and if he sees that they see it coming, and maybe that person will get into big trouble, maybe even die. Isn't that kind of cruel? I say, yeah, of course. Cruelty is part of Bodhisattva Dharma. Pháp đại thừa mình, nhiều lúc mình phải ác. Không nhớ. Otherwise, you will not remember. You will not remember. Không nhớ nha. Okay? I tell you why. Okay. Who likes ice cream? Ai thích ăn cà rem? Okay, everyone likes ice cream, right? Ai thích ăn cà rem không? Giơ tay lên đi. Không thích ăn cà rem nữa. Không ai thích hả? Nói thiệt đi. Anyone likes ice cream? Okay? You know ice cream is bad for you. You know that? Biết cà rem là hại dễ sợ không? You know how bad is it? Bây giờ tôi nói, even if I tell you, we will not stop you from eating ice cream. I know, that's why I can tell you this truth. Nói cái gì ngày hôm nay á, dám nói tại sao? Tại nói cái vị vẫn ăn cà rem như thường. Chắc cam đoan cái vị như vậy. Nothing I can tell you today will stop you from eating ice cream this afternoon if you feel like it. Tại ngày này nóng, especially for a hot day like today. Ngày này nóng, thành tôi nói chuyện cà rem thoải mái lắm, mà tôi biết chắc chắn á, nói gì nói thôi, chiều nào mà hứng là về ăn cà rem như thường, tại nóng lắm. You have a good reason for it, right? Would you like to know why ice cream is so bad for you? Well, it excites your sexual desire. Nó kích thích cái dòng dâm dục của mình. Oh boy. Kim, oh good, ice cream tonight. My husband's gonna love me tonight. See, this is what men don't realize. Men complain to me, say, oh, my wife gave me a cold shoulder. She's giving me a cold treatment. She's not talking to me. I say, all you have to do is give her ice cream. Bring her to the ice cream parlor. She'll change her mood. The mood will change quickly. Ta có mấy người đàn ông mà chuyên môn than phiền, dám tới than phiền, tôi nói là tại sao? You didn't know that, huh? Oh, you stupid young people.
trẻ nó ngu dữ sao đó. Rồi đàn ông nó đang phiền tôi, nó là thầy vợ con dạo này nó lơ là con quá nó cứ lạnh nhạt với con, về cho nó ăn cà rem làm tối nó cách nào nó lạnh nhạt. Anyway, yeah. Is it only ice cream or is it all cold stuff? Not cold stuff. It's not cold stuff. What's in It's the not ice about cream cold. that's causing it? The fat. The milk? The fat contents in sugar. Are you sure you want to know that? Yeah. Won't stop you from eating the ice cream. Thấy không? Tôi nói nhưng vẫn ăn cà rem gì nữa. Doesn't matter. Huh? So I'm telling you, okay, I tell you ice cream bad for you, it won't stop you. Tôi nói cái gì ăn cà rem hại vậy thợ, đâu sức mấy mà sợ rồi đó. Bây giờ tôi đem cà rem ăn ngay đâu có ngán đâu. Right now I give you ice cream, you eat right away, right? No, give me some. And that's the nature of our cultivation. Nói một lần không tin. Okay. Lần thứ gì không tin. Nói 10 lần chưa chắc tin, nói 1000 lần chưa chắc tin. Đó. Nó hoài riết hoài, ngoài kia vật thù lu. Đâu mới tin. So what happened is that I tell you once, you won't believe me. Twice you won't believe me. Maybe 100 times you believe. Maybe this guy has something in there. But you still won't believe me because you can't resist it. It's not until you get so fat and so clogged up with the cholesterol. You say, okay, maybe you're right. Phải dạy chứ đó thôi, mình phải dạy, mình nói, mình có cơ hội mình nói cho nó không tin, nói cho nó biết. Yeah. How about non-fat ice cream? Non-fat ice cream is not as stimulating as the other. That's why people don't like non-fat ice cream. It's not as addictive. Hỏi cho mấy cái loại cà rem mà không có đồ béo nhiều á thì sao? Nó không hại bằng, bởi vì người ta không thích. This is why people like ice cream so much, because it excites them. Yeah, chocolate too. Đây là mấy người khoa học gia về cái việc ăn uống, ta đâu có biết chuyện này. Did you know that? You pharmacist people? I know about chocolate and sugar. I don't know. But I like to make ice cream. Yeah. Someone has to eat it, right? Mấy người ta đâu có biết việc ăn uống. You guys don't realize these things about your diet that you do to your own body. Tự hại mình không biết. Don't believe us. Whatever, no matter what I say, still ice cream this afternoon. Because thanks to my talking about it, you definitely want to have some ice cream this afternoon after the lecture. May nhờ thầy nói chuyện ăn cà rem chiều này, chắc chắn sau khi nghe thầy giảng kinh xong là sẽ đi ăn cà rem. Anyone plans to go do that? Yeah, no, I actually buy a whole bucket of ice cream. See? So that's why the good no advisors recognize these things, but you have to be patient. Thiện tri thức thấy được mấy cái này, mình phải kiên nhẫn, mình nói từ từ đó, chứ nói ngày nó không xong. Yeah. We don't even have to be so highfalutin as to say it's dharma. Just as a parent, you deal with your children. You can't do so many things you can't tell them. Can't tell them. You just go and do it. I tell you a funny anecdote. I have a disciple, one of my early disciples. He's in his 70s. He says, Master, I like to look at women. Ông nói là không phải chuyện là ăn uống không như con cái như vậy, con dạy nó nói nó cũng được nữa. Tôi nói ông nói chuyện tôi mới nhớ lại cái đệ tử tôi, một người đệ tử đầu tiên của tôi, 70 tuổi rồi. Nó thú thật với tôi, nói thầy con thích nhìn con gái đàn bà, nhất nó trẻ tôi thích nhìn hơn. He prefers to look at younger women, by the way.
any kind of women, but he prefers young women. Nhất là mấy người trẻ thích nhìn hơn. He admits it. I said, very good. I mean, you dare tell me this kind of thing in my face. Behind his wife's back, by the way. Đó là thú thật với tôi sau lưng vợ. Vì dám thú thật với tôi là thầy con thích nhìn, nhưng không thích nhìn đàn bà. Bà đi qua là con nhìn này. I find myself going like this every time a woman walks by. At 70 years old, 70 mấy tuổi rồi, mất nết như vậy đó. I'm sure that Janice knows some people like that in the bus where she used to commute. You know. And you know why? You biết là sao? Okay, I'm going to tell you some more things because I know I can tell you this thing and I would not stop you either. Tôi biết tôi nói thêm quý vị không nghe thôi, quý vị nhất định không đổi cách ăn đâu. He tells me that he loves cheese. Thích ăn cheese. Cheese còn tệ hơn ice cream. It's even worse with cheese than ice cream. Cheese has a much higher fat content than ice cream. Cheese, cái chất béo nó còn nhiều hơn ice cream. Last course of the French meal. And the guy says, I can eat vegetarian, I can give up meat, I can give up fish, but I still need my cheese. Nó nói tôi gì? Nó nói là con nghe thầy giảng, con sẵn sàng bỏ thịt, bỏ cá, con chỉ ăn cheese thôi. And you know what? He still likes to look at women. To this day, he does not know why. Đến ngày hôm nay nó vẫn không biết tại sao nó thích nhìn con gái. Nó ăn ice cream, nó ăn cheese một cái là không, nghĩa là nó không đánh được hơi người đàn bà, đừng nói chuyện nhìn nữa. Nó dạy cái đồ như vậy. He doesn't know. She doesn't get it. He doesn't know why, you know. I mean, he says, I know it doesn't make sense. Nó biết cái chuyện đó là chuyện tầm phào, chuyện tầm bậy. Không có lợi gì hết á. It's meaningless. Không có ý nghĩa gì hết á. Mà nó thích nhìn thôi. But he looks at them anyway. Doesn't get why. Doesn't understand why. Không hiểu tại sao. Tự ăn, tự kích thích đấy, xong rồi không hiểu tại sao. I look at it, I never explain it to him. Nghe mấy năm trời, 4 đời, giảng không được. Why? He insists on his cheese. Nhất định đồ ăn cheese. Sao mà giảng nó được? Thứ nhất là nó thích nhìn. Thứ nhì nó thích ăn. First, he likes to look at them. Number two, he likes to eat the cheese. How can you tell him otherwise? Number three, he never asked me to help fix this problem. Thứ ba, không có hỏi tôi sao mà giải vấn đề đó. Giải mới giải. That's why I never taught him. Không hỏi tại sao mình dạy làm gì. If you don't ask him, why should I bother ask? Why should I venture something that's not asked for? Không có thỉnh pháp, tại sao mình dạy? Tư cách như mình dạy nó. You don't request a dharma, it ain't gonna come. Yeah. Regular milk. Yeah. Skim milk is okay. Skim milk is okay. Skim milk is not that damaging. The regular milk is very high fat content. I watch out my fat. This is why I looked at people like Warren Buffett and his family. Vì tôi thấy mấy người mà da trắng dạng như ông Buffett này nọ, người thông minh giỏi tại chúng they overweight, hơi mập một tí, hơi có nhiều vấn đề. They have lots of problems. Whereas you don't know, you have to watch the thing you eat. Tu phải để ý cái đồ ăn.
This is why in the Buddha Dharma, we have dharmas about eating. Bởi vì có người tu trong nghề người ta biết ăn. Phật dạy cách ăn đàng hoàng, chứ đâu của cái vị tưởng. Có những cái uẩn khúc mà giảng cái gì cũng được, because vì cái vị là người đâu phải là chân tu đâu, thiệt sự muốn tu đâu. There's lots of things we can explain to you because you are really not into cultivation, so we can't tell you everything. You get offended. See? Cheese and ice cream, the necessities of life. Huh? There I go ruining your vegetarian diet. Đấy, khổ không? Tới nghe giảng pháp mà thầy giảng khuyên ăn chay, xong thầy cũng cho ăn cheese, không cho ăn cà rem nữa. Ăn chay sao được nữa? You need to select, pick the less evil of the two. It's okay to eat ice cream and cheese until you can overcome it. See? Okay. Any other questions? Okay. This section here is a lot of stuff, so we can stop here because I don't want to go into this because I don't have enough time to go into this. Thì giờ sắp hết rồi, thành ra nếu vào cái phần này nó hơi nhiều một tí, để đừng khác đi. It should be done either next week or the following week. Tuần sau hoặc tuần sau nữa mình sẽ giảng xong cái kinh này. Tùy người ta hỏi nhiều, có ai hỏi nhiều và hỏi ít tuần sau thôi. Depends how many questions I get next week. Okay. Any other questions? Yeah, Jimmy. I have a question. This is regarding the Taoist. When I was at and learning that the chi from that, right, at the Dantian, and it sort of explained that in a form that the chi also part of karma, and I'm trying to understand what is that related to karma. It's beyond your level. Never mind. Don't go there yet. It's too premature. The important thing there, cái hỏi là cái khí. Hồi mà tụi Đạo giáo dạy tiền cái pháp Đạo giáo, nó khí là sao thì ông em tôi cũng giảng là cái khí này nó có liên quan với cái nghiệp. Okay, there is connection between the chi and the karma. It is true. However, it's way beyond your level. Cái trình độ đó, hơi cao một tí, cái vị chưa tới. And your level is way too low, so it's no sense in going there. Cái trình độ hơi thấp một tí, thành ra tới đó vô ích, tới đó nó phiền phức, nó doesn't help your cultivation at this stage. Hiểu cái đó chả giúp đỡ cái vị thêm việc tu hành hết. And therefore we, don't waste your time going there. The important thing there, các bạn phải hiểu, you need to understand this, okay? It's a small test, by the way, that I allow you to learn the Taoist Dharma. Đó cho nó cái thử thách cho nó biết là tôi cho nó học cái pháp Đạo giáo, về nó hỏi tôi nó học được pháp Đạo giáo, nó nói không học rồi, pháp Đạo giáo học làm gì? Tôi nói không, mày cứ đi học này, không sao hết. So I allow you to learn it because it's just like anything else. It can be learned. Bất cứ pháp gì mà học cũng được hết, không có gì phải ngại hết. When you are with your mind, with the proper mindset, you can learn any dharma. Cái pháp á, khi tâm mình nó đúng thì mình học cái pháp gì cũng được hết. The main drawback of the Taoist Dharma, cái tụi Đại giáo nó kẹt ở chỗ này, is that they have some deviant and improper beliefs that will hamper their cultivation. Tụi Đại giáo pháp nó hay, nhưng it's a superior Dharma.
but eventually it will get into trouble. Thành ra mặc dù cái pháp nó hay, nhưng đều tại vì nó có những cái tà kiến, có những cái tầm bậy mà vì những cái đó thành trong tương lai tụi nó sẽ bị kẹt. So it's okay, you can progress just like anything else. Even like in Mahayana, you can learn, you progress in your cultivation, but eventually you get into trouble. Thì mặc dù mình tu, ngay Đại Thừa mình cũng vậy, mình tu từ rồi mình tới cái kẹt. So what happens when you get there is that when you get stuck there, then you need to get some help. Then khi mình tới cái trường hợp cái cảnh giới đó mà mình bị kẹt thì lúc đó mình cần giúp thôi. The only difference between that and the Taoists is that the Taoists do not know where to ask for help. Cái khác biệt cái đó với khác biệt tụi Đạo giáo thế nào? Cái tụi Đạo giáo khi nó tới cái cảnh giới đó nó kẹt, nó không biết hỏi ai. Whereas you know where to ask for help. Ngược lại ông này khi mà biết bị kẹt, ông phải hỏi thì sẽ được giúp. All right. Any other questions? Okay, no questions. Then we stop here today. It's half an hour. Well, I still have a few more minutes. So Janice, did you take those pills or not? Yeah. And does it help? I guess. Huh? I'm still coughing. He only said 2 pills, that's it? Yeah. Hỏi rồi nó tới gặp thầy đó, thầy thuốc đó, hỏi bây giờ thầy cho uống 2 viên thuốc để về nó điều hòa lại cái âm với dương, tại vì cái hỏa cô này hơi thấp một tí. Okay. Anh uống cái thuốc này rồi. What happened is this: his level is much lower than yours, so he can help you to his level, not beyond his level. So what afflicts you beyond his level is of no avail. Get it? It's way low down there. So whatever he helps you is very, very low level. Cái lý do tại sao uống thuốc xong rồi ông thầy thuốc ông thấy cần cái hỏa cái âm dương nó bị lệch một tí, thành cần cho 2 viên thuốc uống xong. Hỏi uống có bớt không? Mà vẫn còn ho. Tôi dặn vậy cho em biết đó. Tại trình độ ông thầy như vậy. This is why the level of the healer is important. Bởi vì hỏi cái trình độ cái người thầy thuốc của mình nó quan trọng như vậy đó. Cái người thầy thuốc của mình đó, ông này giúp cái cô này, ông cho giúp được cái trình độ của ông thôi. Mà trình độ ông đối với trình độ cô này còn thấp quá xa đi. Bởi vậy ông chỉ giúp đỡ trình độ của ông, mà trình độ cái kẹp của cô trên trình độ của ông á là còn quá nhiều đi, thành cái thuốc nó không nhầm gì hết. You get that? Beyond his level, you still have a lot more that need to be undone. He can't help you there. Do I just continue studying? Huh? Do I just continue studying? You eventually will shake it off. It's your retribution. It's all right. It's not a big deal. It's a minor thing. You're not giving it to your husband. You're not giving it to your auntie. You're not giving it to your son. So you're not giving it to anyone. Just give it to me. Yeah, just give it to me. Yes. Okay. It's not a big deal. It's not like life and death, or it's not stop you from going to work or enjoying your meal or anything. It's just an inconvenience of life. But you understand that the healing is a very, very complex thing. They don't realize these people, they have a little bit of success stories. Oh, now I want to heal. I want to be known as the best healer. It's not such a thing. Thành cái tụi mà mấy người mà có một tí thành công, tôi tưởng là họ thầy thuốc giỏi họ, chứ còn họ đâu có hiểu là có cái chuyện chữa bệnh nó phức tạp dễ sợ. Okay. Mình chỉ chữa với cái sức mình thôi, không thể chữa hơn được. Okay.
You can only heal to the extent of your own capabilities. That's it. No more. You want to heal more? You better increase your功夫. Muốn mà chữa giỏi hơn thì phải tu thôi. Sức thịt phải tăng thêm mới chữa được người ta. No two ways about it. Isn't that fascinating? Because typically, if you were his level lower, he would have fixed your problem. Bởi vì cái trường hợp với cô này cho rõ ràng á, nếu trường hợp với công phu cô này mà thấp thua ổng á, hoặc bằng ổng, thì ông đã chữa được rồi. It's way beyond his reach. I do feel warmer though. Sure, that's a low level. That's true in the real world too. Your knowledge, your capability is to take care of certain things. Yeah. You can't take care of what's above you. Yeah. Okay. Questions, comments? Okay, stop here today. May these merits and virtues adorn the Buddha's spirit, repaying the four kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind. And when this retribution body is done, be your boy a land of utmost bliss. Thanks for coming. Gì tới tham gia.